Chiều hôm đó, trong một căn hộ nhỏ ở Sài Gòn, chị Lan đang lúi húi trong bếp thì nghe tiếng rầm ngoài phòng khách. Chị hốt hoảng chạy ra. Bình, cậu con trai 8 tuổi, đang ngồi dưới sàn, đầu gối đầy đỏ vì vừa ngã khỏi chiếc xe trượt scooter mới mua. Chưa kịp để con tự đứng dậy, chị Lan đã lao tới bế con lên. Mẹ đã nói bao nhiêu lần rồi, đừng chạy nhanh trong nhà, con thấy chưa? Cứ không nghe lời là ngã đau như vậy đấy. Cậu bé mếu máo, vừa đau vừa sợ. Từ hôm đó, mỗi lần Bình đòi xuống sân chơi, chị Lan đều lắc đầu. Không, nguy hiểm lắm. Thấy con muốn tự cắt trái cây để mẹ làm, giàu sắc lắm. Con muốn tự đi mua đồ ở cửa hàng tiện lợi dưới chung cư. Con còn nhỏ, nhỡ gặp người xấu thì sao? Dần dần, Bình trở thành một cậu bé rất ngoan, không trèo cao, không chạy nhanh, không tự ý làm điều gì. Nếu chưa hỏi mẹ, ai nhìn vào cũng khen con chị ngoan quá, biết nghe lời thật. Chị Lan nghe vậy rất tự hào. Cho đến một ngày, trường tổ chức cuộc thi hùng biện, cô giáo gọi điện cho chị ơi, Bình học rất tốt nhưng con từ chối tham gia dù cô động viên rất nhiều. Tối đó chị nhẹ nhàng hỏi con, sao con không thử? Bình cúi đầu rất lâu rồi nói nhỏ, con sợ làm sai. Chị Lan khựng lại, con sợ bạn cười, con sợ không làm được, con sợ bị thất bại. Những lời đó như nhát dao cứa vào tim chị, bởi chị nhận ra đó cũng chính là những nỗi sợ của mình. Ngày nhỏ, chị từng lớn lên trong nghèo khó, từng bị chê cười vì học không giỏi, từng thất bại trong công việc, từng đau vì những lần vấp ngã mà không ai đỡ. Vì quá sợ con phải chịu khổ như mình, chị cố san phẳng mọi con đường trước mặt con. Chị tưởng đó là yêu thương, nhưng hóa ra chị đang biến nỗi sợ của mình thành chiếc lồng vô hình nhốt tuổi thơ của con. Vài tuần sau, cả gia đình về quê chơi. Bình chạy theo đám trẻ trong xóm ra cánh đồng thả diều. Cậu trèo lên con dốc đất nhỏ rồi trượt chân ngã xuống bùn. Chị Lan theo phản xạ định chạy tới la con, nhưng chồng chị nhẹ nhàng giữ tay vợ lại. Em nhìn con đi. Bình tự ngồi dậy lắm lên bùn đất. Cậu bé bật cười rồi tiếp tục chạy theo cánh diều đang bay giữa trời, không khóc, không chờ mẹ cứu, không bỏ cuộc. Khoảnh khắc đó chị Lan bật khóc, không phải vì con ngã mà vì lần đầu tiên chị hiểu rằng con mạnh mẽ hơn chị nghĩ rất nhiều. Tối hôm đó trước khi ngủ, Bình ôm mẹ rồi hỏi, mẹ ơi, nếu sau này con làm sai thì mẹ có giận con không? Chị Lan ôm con thật chặt, nước mắt lăn dài. Không đâu con, mẹ chỉ sợ con đau. Bình nước đôi mắt trong veo, nhưng nếu con không tự làm thì làm sao con biết con có làm được hay không hả mẹ? Câu hỏi ngây thơ ấy khiến chị Lan lặng người. Hôm sau, chị đưa cho con dao nhựa để tập gọt trái cây, để con tự xuống cửa hàng dưới chung cư mua gói bánh, cho con đăng ký cuộc thi hùng biện ở trường. Ngày Bình đứng trên sân khấu, tay run run cầm micro, cậu bé vẫn nói vấp vài câu, nhưng khi nhìn xuống hàng ghế phụ huynh, thấy mẹ đang mỉm cười và vỗ tay thật lớn, Bình cũng cười theo. Sau cuộc thi, cậu bé không đạt giải nhưng chạy ao vào lòng mẹ. Mẹ ơi, con làm được rồi. Chị Lan ôm con thật chặt. Con làm được rồi. Và có lẽ người trưởng thành hơn sau hành trình đó không chỉ là đứa trẻ mà còn là người mẹ, học được cách yêu con đúng hơn. Bởi con không cần một tuổi thơ hoàn hảo không vấp ngã, con cần những lần thử sai để lớn lên. Và điều tuyệt vời nhất cha mẹ có thể làm không phải là chắn hết giông gió trước mặt con, mà là đứng phía sau để khi con quay đầu lại, con luôn biết rằng ba mẹ vẫn ở đây.